và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. 4 giờ sáng lại đi thì được thì đi. Con nhỏ này nó quá chảnh đi. Như sao mày quen ai mà nhìn Nikolai nhìn nhỏ hơn mày nữa vậy Như? Xin mời quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ và chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Tôi nhìn cặp vợ chồng này tôi cứ tưởng tượng đây là cặp vợ chồng Quỳnh Hiểu Lam và Angela Baby. Mời hai em giới thiệu về mình. Em tên là Lan Tài, năm nay em 26 tuổi. Nghề nghiệp của em là chụp hình với lại làm thẩm mỹ. Dạ, còn em là Đinh Thị Huỳnh Như, 28 tuổi và em làm giám đốc công ty của mỹ phẩm. Tài với Như là hai bạn quen nhau như thế nào? Dạ, vợ chồng em lúc đầu là hơi khắc khẩu, không có một cái ấn tượng không có tốt về nhau. Là bạn này rất là chảnh, mà em là có một người bạn dạng như kiểu là hơi BD vậy đó, thích bạn này lắm, kêu là Như ơi Như, có thằng này nó đẹp trai lắm, mày ra mày coi mặt giùm tao. Là ảnh rồi cho ảnh nha, chứ không phải là dành cho mình nha. Cái ra ảnh kêu đây nhìn đi, cái anh này anh chảnh lắm mà ảnh lại kiểu không thích con cái kiểu khác phái như vậy. Cái ra ảnh ngước mặt lên trời vậy nè, trong đó nhục mà chưa tình cờ bạn đó vào quán kế bên nhà em ăn thì giống như là cũng đụng mặt nhau thôi, thì mình nghĩ là bạn này đã chảnh từ xưa rồi nên mình không bao giờ mình nhìn mặt. Ai ngờ anh ấy lại thích mình, ảnh lại để ý, lúc đó ảnh chia tay bạn gái anh lại để ý. Thế tại sao em đã thích bạn này từ lúc nào mà để sau khi mà em chia tay với bạn gái thì em lại quyết định đến để mà Không, cái lúc đó là chia tay chưa? Lúc đó là đã chia tay bạn gái rồi. Thì đó em mới tìm hiểu. Em cũng có đi chơi với lại bạn của em ở bên kế bên cái nhà hàng của bạn này, là bán giống như quán cơm ăn bình thường. Ăn mấy ngày sau bắt đầu mới thấy là chiều nay bắt đầu khoảng chừng giờ 6 giờ mấy tới 7 giờ là gặp cô này ở trong quán, giống như là vô cái sổ sách gì đó, xong cái là đi vòng ở bên đây đi mua shop quần áo ở kế bên 2 căn. Thì ủa mà sao kỳ vậy ta? Có phải là không biết là mình thích cổ hay là sao mà cứ chiều là cứ đi mua đồ hoài, lạng qua lạng lại hoài thôi, mua đồ hoài. Mình thì ăn cơm hoài, bởi vì mình mới thấy, mới nói nhỏ này hồi xưa mình ghét mà bây giờ cái nói sao thấy nó dễ thương quá vậy ta. Là lúc đó là kiểu là mình ghét nhưng mà mình giống như mình cố ý mình cua để bỏ ghét luôn là đó. Em đó phải không? Đúng rồi, sau đó mới hẹn đi ăn. Thì bạn này á là nhà em là bán quán đêm, bán tới 4 giờ sáng lận, thì bạn này cũng hẹn em là đi sáng anh sẽ qua rước em và đi ăn với em. Nó ok, cứ đúng giờ sáng, 4 giờ sáng lại đi thì được thì đi. Mà em biết chắc chắn là không ai thức được tới giờ đó hết. Thì sáng đến cái ảnh cũng ngủ, ảnh im re luôn. Em về em ngủ luôn tới 10 giờ sáng. Anh giật mình, anh dậy nói trời sao em không nhắn tin cho anh, gọi điện thoại anh nói thôi gọi chi để anh ngủ. Là anh tức lắm rồi, nói là con nhỏ này nó quá chảnh đi. Cái anh cũng tức. Cái xong tối đó anh hẹn nữa, anh mới hẹn là tối này 4 giờ sáng anh sẽ qua em. Em nói ok thì cứ qua được thì cứ đi. Cái xong rồi ảnh mới đúng 4 giờ sáng ảnh có mặt trước cửa tiệm. Thì lúc đó mới là lần đầu tiên đi ăn. Chiều ngày hôm đó trước khi em đi làm là ảnh qua ảnh đón đi vòng vòng chơi, đi ăn đi uống này đó. Là lúc đó tụi em mới là tìm hiểu nhau. Nói chung là câu chuyện của các bạn nó bắt nguồn từ ghét nhau, chảnh anh chảnh chị, đúng không? 49 gặp 50 đó, chảnh anh chảnh chị. Ủa Tài, em năm nay là 20 mấy? 26. 26. Bạn này nhỏ hơn em 2 tuổi. Mà em kể anh nghe, lúc mà mới quen lại nhà em, mẹ em nó nói trời cái ơi. ấn tượng đầu tiên mà giống như là em lên đón bạn này, cái bữa sau mà nói là bữa sau mà sau cái bữa em ngủ á, thì em tới như cái quán đây thì em đứng ở ngay đầu đường thôi. Xong cái mới gọi là em ơi anh tới rồi mà anh đứng ở ngoài đầu đường này nè. Thế nói thôi anh chạy vô đây đón em luôn đi. Thì mình mới chạy vô, thì vừa chạy vô cái cũng không có biết là gặp mẹ của bạn ấy nữa. Cái bạn ấy đi về không, cái mẹ bạn ấy nói trời Như sao mày quen ai mà nhìn Nikolai nhìn nhỏ hơn mày nữa vậy Như? Cái mình cũng hỏi ủa anh sinh năm mấy, mình cũng phải đính chính lại giùm. Cái nói là sinh năm 91 bằng tuổi mà. Cái mình cũng nói có mẹ ơi bằng tuổi mà tại vì mặt nó trẻ thôi. Thì mình nghĩ là như vậy. Lúc mà giấu con 3 năm trời em cũng hơi dị đoan, hay đi coi bói cũng xin nói là sinh năm 91 rồi làm bad boy ảnh cũng giấu cái bad boy của anh đi và làm thi bằng lái xe. Nói chung là giấu tất cả thông tin luôn. Có đợt về nhà nội của Tài chơi thì bà nội thì hơi là kiểu lớn tuổi rồi nhưng mà bà nội rất là minh mẫn. Bà nội hỏi là kiểu hay là ủa Tài sinh năm tuổi con gì? Cái em hiểm lẹ miệng nói dạ Tài tuổi con dê.
Tôi nói không, nó không phải tuổi dê đâu, nó tuổi gà đó. Không có nội mình, nó không có đâu, Tài tuổi dê, Tài tuổi một con mà. Cái bà nội mới nói là không, nó tuổi gà. Cái mình mới dằn xuống rồi nói xạo, chỉ có thằng này nó xạo thôi chứ không thể nào mà nội nó xạo được. Cái mình cũng im, mình lên là có ảnh đó mà anh cũng cười cười, anh đơ. Em đi xuống dưới, em đi xuống phòng dưới đất á, em mới mở, em lục cái chứng minh nhân ra, em cầm lên, em quăng. Kỳ gì, sinh năm 93 là sao? Kỳ vậy? Nó có gì đâu mình phải giấu gì vậy? Cũng gần cưới rồi. Cái lúc mà ngày tụi em cưới nha, mẹ mới hỏi là coi nó ngày mấy tháng mấy để đi coi ngày. Dạ xin cái kiểu nói ngày tháng, sinh năm 91. Cái gì? Sinh năm 93. Em nói sinh năm 93. Cái mẹ nói cái gì? Sinh năm 93 là nhỏ hơn mày 2 tuổi rồi hả? Đúng rồi, nó nhỏ hơn 2 tuổi mà đó. lỡ rồi mẹ ơi. Tại vì ba em cũng nhỏ hơn mẹ em 2 tuổi. Mẹ không có thích cái chuyện đó, nó tái hiện lại với cái thế hệ sau, nhưng mà rồi nó cũng dính. Nghe nè, hai tụi em quen nhau rất là vui. Dạ. Nhìn trẻ trung như thế này chắc đâu bao giờ giận hờn nhau đúng không? Có chứ, cũng có tụi em hả là em bị giận nhiều đúng không này? Cũng có, hai đứa em cũng gây lộn với lại giận nhau. Mà mỗi lần giận nhau thì ai là kèo trên? Bạn này là kèo trên. Bạn này là nóng tính với lại cái miệng lớn lớn, cho nên mỗi lần mà gây lộn á là em tìm cách nào cho nó đừng có nói nữa, là bịt cái miệng ra thôi. Mà lần nào bịt cái miệng vô thì hồi đó là không biết là có thương em hay không nữa, mà lần nào cắn vô cũng chảy máu rồi xịt mỡ hết ở đây tới đây rồi ở đây. Xịt mỡ nữa thấy ghê. mình đang nói mình cứ đưa cái tay vô mày, anh biết nó thất sức đàn ông mà nó siết mình vậy nè. Trời ơi, em hả đang nóng mà đưa tay vô, em cắn một cái phịch một cái, em nói anh máu mỡ gì mà nó lôi ra. Mỗi lần nó đánh bạn này về không, bạn này mà có việc nhà không là má mi gọi, má mi cũng rất là hiền, má mi giàu em rất là hiền, nói hả mỗi lần lúc mà cưới cũng vậy, nói Như ơi đừng hiếp Tài nha, Tài nó hiền lắm, tội nghiệp lắm, đừng đánh Tài nha Như. Dạ bác ơi, bác coi xong bác cũng thấy được con dâu bác rất hiền. Nhưng mà thời gian đầu thôi, lúc đó hả mình giữ bao nhiêu mình ác bao nhiêu, đến bây giờ là mình phải trả lại, bây giờ là phải chiều lại hết tất cả những cái giống như là biết bao nhiêu cái lỗi lầm của mình ngày xưa mình đánh ảnh, là bây giờ mình phải chiều lại. Sợ ảnh ăn không được, sợ anh ngủ không được, sợ ảnh không vui, nói chung là chiều cảm xúc của ảnh nhiều lắm. Rồi hai em lấy nhau là bao lâu? Dạ tụi em cưới nhau được khoảng 1 năm 1 tháng rồi. Bây giờ cho phép em, đây là hôm nay là nhân cơ hội này em được quyền kể xấu vợ mình, không sao đâu. Cô ấy có tật xấu gì không? Bãi có cái là nóng tính với lại hay ghen. Thì trong máy điện thoại của em lúc đó thì giống như là có hình với lại mấy người bạn gái cũ mà cũng có đủ mà luôn á anh. có đủ mà không có đủ cũng hình không có bạn gái xóa cũ không. luôn. Xong mới hỏi là vậy thôi anh còn ai nữa không, anh kể em nghe hết luôn đi. Cái gì thôi bỏ thôi xóa luôn đi. Cái mình cũng tưởng thiệt, cái mình cũng kể cho thêm 1-2 người nữa. Trời ơi, cái biết thêm một người nào là sau đó nghe xong hết đúng không? Bắt đầu nghe xong hết bắt đầu chửi xối xả luôn. Mày phải xóa hết hình trong điện thoại với lại trong máy vi tính của mày nha. Tao không muốn thấy một cái hình nào mà của mấy nhỏ này trong máy nữa nha. Rồi bây giờ xóa chưa? Xóa từ dạo đó. Về Xóa rồi hả? em còn tật xấu gì nữa? Cái tật xấu mà nhất của vợ em á, nó là hậu đậu, với lại đụng vô cái đâu là đổ bể cái đó. Giống như mà đi ăn với bạn bè hay là cái gì đi thì giống như đồ ăn lên hay cái gì đó, hay là nước tương nước đồ gì đó là cái là bình thường không sao nha, cái bạn vợ mà đụng vô cái là đổ nước tương, hay là vô trong bar đi club ngồi chơi cái ly rượu nó để không sao, cái đụng vô cái là bể ly. Khui luôn cái tật xấu của chồng đi. Chồng em có cái rất là ghiền game. Một ngày mà chồng em không bấm điện thoại là chồng em có thể chết. Có một cái đợt nào á bạn ấy thích một cái game gì đó, là mỗi lần đang đi công việc hay là đúng cái giờ đó trong 1 tiếng phải có 5 phút 10 phút bạn nó phải bấm game, là đang đi là đúng giờ đó là phải đứng lại bấm game. Dù bất cứ ở đâu. Bây giờ giữa mê game với mê gái thì em cho nhiên. chọn cái nào? Thì tất nhiên phải mê game rồi. Được cái từ cái lúc mà lấy em tới giờ thì bạn ấy không có một cái lỗi lầm nào với em về chuyện những bạn gái mới, gái cũ gì đó, không có lỗi lầm hết. Chỉ được cái gì thôi. Em nói là cái bất cứ cái gì anh chơi cũng được, chỉ có cái chuyện đó là em sẽ không bao giờ bỏ qua, không tha thứ. Còn bất cứ chơi game hay bất gì thì em giận thôi chứ em cũng sẽ bỏ qua thôi. Rồi bây giờ mong muốn thay đổi điều gì? Tài mong muốn vợ thay đổi điều gì? Em muốn vợ giống như là bớt nóng tính lại thôi. Vợ em chỉ có cái mà nóng tính là nó sẽ giống như là con người thứ hai xuất hiện ra vậy đó. Có thể là do vợ em cung sư tử cho nên nó khó kìm được cái tính đó. Nóng lắm, chồng em cung dễ thương lắm, cung song ngư. Trời cung yếu đuối. Chồng em là chồng cung yếu đuối, còn em phải hỗ trợ qua lại chứ, bù trừ hỗ trợ. Còn Như, dạ, Như mong muốn Tài thay đổi điều gì? thì em bây giờ hiện tại thì em thấy những cái
em mong muốn thì Tài cũng đang thực hiện được, có nghĩa là bớt chơi game lại, với lại bạn ấy giờ là biết sắp xếp được là công việc, sau đó là cho em đi chơi, sau đó bạn mới chơi game thôi. Còn ngoài ra thì dạo này thì em cảm thấy nó cải thiện tốt rồi. Thực ra với cái bản tánh, với cái người mà có cái gọi là nãy em nói là cái cung gì đó, cung sư tử, với lại cái khí chất của người ta nó là như thế rồi, thì cái việc mà để cho Như sửa chữa cái việc mà nóng tính á, thì nó phải nói là nó rất là khó luôn. Thì thành ra là bây giờ còn trẻ thì mình còn, ví dụ như mình những cái lúc mà chẳng hạn như cơn mà mình dằn được á, hoặc là mình lên cơn đó mình nóng á, mình lướt được. Chứ mốt mình lớn tuổi đó mà những lúc như vậy á, là huyết áp liền, hoặc là những cái bệnh lý mà về sinh học của mình á, là nó sẽ làm cho cái sức khỏe hoặc là ảnh hưởng liền. Chỉ mong là tụi em sẽ tìm được một cái giải pháp trong cái tính cách của vợ em, đúng không? Dạ. Để mà tụi em hạnh phúc thôi, đúng không? Dạ. Tại em còn rất trẻ. Chào hai em. Alo, em có nhà không? Dạ có, em đang ở nhà anh. Em nói với người yêu của em, nó chết rồi anh giờ sao đây? Bạn trai em tới tìm em. Vợ em hơi bầm sao chị không giấu vết được. Và bây giờ Quốc Thuận xin mời quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay tiếp tục nữa để cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng thứ hai. Xin chào hai em. Đầu tiên thì cho phép em được chào chị Hồng Vân và anh Thuận. Quốc Thuận ạ. Mình rồi không sao cả nha. Và xin chào quý vị khán giả trong đài truyền hình quay, và cũng như quý khán giả đang coi truyền hình. Em tên là Nguyễn Công Nguyên, năm nay 30 tuổi. Em từ Yên Bái vào đây được 20 năm rồi. Còn vợ? Dạ, em tên là Nguyễn Trần Thanh Hiếu. Hiện nay 30 tuổi, hiện nay làm công nhân. Nhà em ở thành phố Hồ Chí Minh. Hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Dạ, đó là khoảng cuối tháng 8 năm 2011 ạ. Thì em có cùng một bạn thân đi sinh nhật có người bạn của bạn này. Thì từ đó thì vô tình gặp vợ em đấy thôi. Vô trong quán karaoke, em với con nhỏ bạn em, con bạn em kêu thôi mày mới chia tay người thôi để tao đi cua anh này đi, quen chơi cho vui đi. Xong cái đi qua cái mời uống bia, hai đứa qua mời uống bia, cái anh này nói thôi mình không uống đâu bạn, mình uống về nhà má la. Xong em với nhỏ bạn em quay qua nói nhỏ, đàn ông con trai đâu mà giờ này cứ uống bia về nhà má la nghe thấy phát ghét. Tao với mày thay phiên nhau qua chút bia cho say luôn đi. Đó thì Cuối cùng thì anh có say không? Dạ có. Có về má là thật chị ạ. Em khai là em bị gì? Thì cũng nói thật là đi chơi sinh nhật thôi chị, uống bia và thế thôi. Vậy Dạ, thôi. chứ không cho nói là gái nó chút bia chị. Không dám nói điều đó phải không? Chứ nếu mà nói nữa chắc la dữ nữa. Dạ vâng. Rồi sau đó cái tình cảm của các bạn tiến triển ra sao? Lúc đó thì cái nhỏ bạn em mới hỏi anh này là có muốn xin số điện thoại của em không? Cái anh kêu gật, cái là thế là nhỏ bạn em nó cho số điện thoại. Xong rồi về nhà rồi nhắn tin đâu được một tuần sau cái em hai đứa mới gặp mặt. Thì lúc đó em nói là mới chia tay thôi kệ cũng quen đại đi. Quen đại nhưng mà về phía bạn này thì như thế nào? Dạ, thực tình lúc đó cũng chưa có người yêu anh ạ. Nên thấy cũng với trong cái buổi sinh nhật đó, thấy vợ cũng vui tính, cũng nhanh nhẹn, thoải mái. Thì cũng để ý chút chị ạ. Cũng xin số điện thoại, về có việc thì về Bắc khoảng 10 ngày cơ. Thì trong quá trình về Bắc là có nhắn tin qua lại với vợ. Thì hỏi thăm rồi làm quen. Xong thấy rất là hợp chị ạ, nhắn tin rất là hợp. Thế là quyết định khi là vừa về tới miền Nam rồi xong là lập tức mời vợ đi ăn tiệc ngay chị ạ. Trong lúc yêu nhau thì có những cái trục trặc, có những cái trắc trở gì không? Dạ có. Lúc đó là người yêu cũ của em nó đi lên Sài Gòn, nó đi làm rồi. Cái xong rồi cái ảnh mới hẹn em là thôi Noel này em đi chơi với anh nha. Tại vì lúc đó em quen người yêu cũ là ở dưới miền Tây, quen xa, ở xa. Nên là chưa dịp lễ Tết gì không có đi chơi chung với nhau. Nên cái lúc đó cái anh đang năn nỉ thôi Noel lần này thôi mình chia tay rồi đi chơi lần cuối với anh đi. Với người yêu cũ đó. Dạ, cái em Miền Tây chị ạ, miền Tây đấy. em sắp xếp là anh này thôi em mới nói này thôi 24 mình đi. Cái 25 em đi với anh đó. Biết đã không hề biết anh ạ. Nhưng mà vô tình phát hiện ra. Vô tình 25 cái anh kia tới nhà chở em đi ra ngoài công viên gần nhà là đi ăn. Vừa mới vô quán ngồi xuống vừa mới kêu món thôi à, anh này gọi điện thoại tới, alo em có nhà không? Dạ có, em đang ở nhà anh. Vậy em đi ra đầu ngõ đi anh gặp xíu. Trời ơi nghe chết rồi giờ sao? Em nói với người yêu cũ em nói chết rồi anh giờ sao đây? Bạn trai em tới tìm em. Rồi kêu cái bạn người yêu cũ em mới nói thì kêu hẹn gặp bữa khác đi. Em kêu tới nhà rồi, bây giờ anh chở em về gấp. Cái thế là phải chở em về nhà. Thấy anh này đang đứng ở đầu hẻm em kêu dừng xa xa đây em đi bộ lại.
Nhưng mà em có nhìn thấy người ấy không? Dạ không ạ. Em chỉ quay lưng thấy vậy em thấy thôi. Mà vậy em hơi bầm thì sao chị? Không giấu dấu vết được. Là đi tay cầm cái nón bảo hiểm thế này chị ạ. Dạ đây biết rồi chị. Lần đó giận nhau bao lâu? Chắc phải gần tuần đấy chị ạ. Gần một tuần. Dạ. Rồi xong rồi quen lại. Đến nào làm quề trước? Dạ em, tại vì mình là con người có lỗi trước. Là qua ngày hôm sau liền luôn là cứ nhắn tin năn nỉ xin lỗi riết luôn. Rồi bao lâu thì cưới nhau? Dạ gần 4 năm. 4 năm đấy ạ, còn 4 năm. Kể từ lúc đó là 4 năm sau mới cưới. Dạ vâng ạ. Bây giờ là cưới nhau được bao lâu rồi? Dạ 1 năm 4 tháng. Có em bé chưa? Dạ rồi em bé em được 4 tháng. Lấy nhau về rồi, hai vợ chồng có thấy đối phương của mình không, có thấy người bạn đời của mình có lòi cái tính xấu không? Tính xấu của em thì lòi ngay từ khi mà mới quen rồi, em không có giấu giếm gì hết. Như vậy là em nhường cho anh này khui tật xấu rồi trước, đúng không? Tối nay cho anh ngủ chung nhá. Dạ thực tình thì vợ em là người rất là thẳng tính ấy chị ạ. Là có sao nói vậy, không có giấu giếm trong lòng. Em cũng chuẩn bị trước tâm lý rồi, là biết tính vợ như vậy rồi. Và cũng vì hoàn cảnh gia đình thì cũng hơi lười. Tại là ở nhà đi làm suốt thì bố mẹ con lo con nước ở nhà anh chị, nên không phải nấu nướng cái gì cả, không bao giờ dẹp gì cả. Tức là hiện giờ là tụi em đang ở với ai? Hiện tại bây giờ sinh xong là ở chung với ông bà nội. Bây giờ là đang ở chung ông bà nội, ông bà Dạ. nội ở trong Nam luôn. Dạ vâng. Chỉ nhưng mà đầu tiên lúc mà mẹ em biết là em có ý định là lấy vợ là con gái miền Nam á, thì Dạ. mẹ có ý kiến gì không? Dạ có chị ạ. Tại bản thân mẹ em là người miền Bắc vào chị ạ. Cũng nghe nhiều về gái miền Nam và cũng gặp nhiều nên mẹ cũng không thích gái miền Nam mấy. Nên quyết tâm là Nguyên ta không cho mày lấy gái miền Nam đâu. Em cũng biết, thế là nhưng lần đầu tiên về em lì lắm chị ạ. Là cứ như nhà có mỗi lần dỗ chạt thì lễ lạc ấy, cứ dẫn vợ về hết chị ạ, bắt làm hết. Cứ lì chị, không thích cũng dẫn về chị. Cũng may mắn thì mẹ em là người hiểu chuyện đó chị. Cũng thấy cô này cũng chịu làm, chịu nghe, chịu học hỏi để làm đó chị. Nên từ cũng chịu. Dạ. Nhưng mà trong những tháng đầu về ở chung á, thì giữa em và mẹ chồng em thì có như thế nào? Lúc mới về thì vợ chồng em ở riêng ấy chị ạ. Dạ. Tới lúc sinh con thì mới về chung với bà nội thôi. Tại ở gần đấy. nhưng tụi em ở cách nhau có mấy căn nhà thôi với mẹ. Thì về cái nhiều khi về cái em đứng, tại em đứng lâu á, em hay mỏi mà đứng rửa chén cái bồn nó cao, nó khơm em lâu á, nhiều khi cái em cứ bắt anh này phụ em rửa chén, ăn xong em phụ rửa chén xong rồi hai đứa mới về nhà phòng của mình. Thì cái một lần cái mẹ thấy anh này rửa chén, cái thấy là hôm sau cái chở mẹ đi chợ á, cái mẹ mới nói, mẹ kêu là Hiếu nha, lần sau á là con không được để Nguyên nó rửa chén, ba mà thấy là ba không có thích đâu. Thế là mẹ đã chỉnh em như thế. Cái này con nói dạ con biết. Rồi cuối cùng thì bây giờ em có phụ vợ rửa chén không? Dạ hay có là chị ạ, vẫn rửa chị ạ. em vẫn phụ đúng không? Dạ Tại vì do là em mới sanh em bé nên là mẹ chưa có cho làm việc nhiều, nên là mẹ để anh này vào phụ em. Là mẹ bây đồng giờ- ý để cho Nguyên rửa. Dạ, do mới sanh em bé. Còn cái tật xấu gì nữa không? Nóng tính lắm mình ạ. Nóng tính lắm. Nóng tính lắm. Có bao giờ mà em bị ăn đòn? Dạ đòn thì chưa tới mức đấy anh ạ. Nhưng mà la to lắm chị ạ. Sợ lắm. Không biết làm gì cả, thế thôi im lặng chị ạ. La to thí dụ như làm sao đâu? La Như em thì ham chơi chị ạ. Nên lần đi chơi khoảng 3-4 tiếng về. Khuya mới về, thì vợ đợi cửa. Thế mặt vợ là hiểu rồi. Thế đáng kìm súng để vô, coi vợ nói sao. Bữa nào mà vợ vui vui ấy, thì la nhẹ nhẹ lắm, chui tạt vô giường ngủ thôi. Bữa nào là vợ lo to quá, sợ im ru nó chạy ra ngoài. Không, anh nói quá rồi đó, em không có la to, em chỉ đếm thôi. Mỗi khi gì em chỉ đếm từ 1 tới 3. Nếu mà không làm thì em xử sao. Rồi bây giờ tới em đó. Anh ấy Ảnh là bị hen suyễn mà ảnh lại cứ khoái hút thuốc lá. Dạ. Rồi lúc quen em á thì còn ý là em kìm cặp á là em hay nhằn á, nên là ít hút. Mà từ cưới về cũng vậy, nhưng mà từ lúc em sanh em bé tới giờ không ai quản hết á, là hút hơi bị nhiều luôn. Nhưng mà có em bé ở nhà hút thuốc mà còn bị hen suyễn nữa thì phải cẩn thận. Dạ Dạ. vâng. Mà hứa trước mặt em, trước mặt mẹ hứa hoài mà không bỏ. Cái lời hứa đó nhiều khi không bay, không có tới được. Mà hôm nay em muốn anh hứa không? Dạ có. Và bây giờ trước khi ông hứa thì em mong muốn ông xã em thay đổi điều gì? Dạ thì là bớt mê chơi lại đi, biết lo lắng cho gia đình. Tại vì anh này anh còn vô tư, anh hơi mê chơi lắm. Ở nhà mà mẹ với em mà nhờ việc gì á là cứ hẹn lần hẹn lựa. Mà đang nằm với em cái bạn gọi alo mày rảnh không cu, đi cà phê. Thế là quay qua, vợ ơi cho anh đi nha vợ, nửa tiếng anh về. Lẽ đi gọi, nói chung là bạn gọi một phát là chưa đầy 30 giây là đi liền. Mà nửa tiếng về không? Dạ không, toàn giờ với thun không à anh. Thế em Nếu mà muốn vợ thay đổi ấy, thì chỉ có một cái thôi anh ạ. Đó là chỉ mong vợ nghe lời chồng một chút, đó là cư xử khéo khéo một chút thôi anh chị. Cái sự khéo khéo là em muốn khéo như thế Tức nào? là Ví khi dụ nói chuyện với người lớn chẳng hạn chị, biết khéo léo tinh tế một chút, đừng có nghĩ gì nó đã liền như vậy không có hay.
Nhưng mà chắc là mẹ em hiểu được cái cá tính của con gái miền Nam đúng không? Dạ vâng. Về phần mình, ví dụ như mình ở trong gia đình người Bắc thì mình cũng phải gọi là tề lại bản thân mình một chút xíu để mà mình dung hòa. Em có muốn nói gì, một cái lời gì đó với mẹ chồng không, để cho mẹ hiểu mình hơn? Dạ, thật sự là con rất thương mẹ. Con biết là từ khi về con làm dâu trong nhà thì con đã nhiều lần đã làm mẹ buồn, nhưng mà mẹ hãy tha thứ cho con, rồi con sẽ cố gắng hoàn thiện bản thân mình hơn để phù hợp với nhà mình. Vân cũng mong là chị hiểu và thương cái cô con dâu này. Tại vì khi mà nói cái lời xin lỗi với chị là cổ đã ráng cổ kềm lắm, không là cổ khóc nhè rồi đó chị. Còn có muốn ảnh thực hiện cái lời hứa của mình không? Dạ có chứ anh. Rồi, đó cái điều đó là điều quan đúng trọng rồi, đúng đúng không? rồi. Thôi, nhân đây thì anh nghĩ là Nguyên cũng nên có một lời hứa với vợ. Thì từ đây xin hứa với vợ từ bây giờ sẽ bỏ thuốc lá. Nếu mà không bỏ được thì sao? Đó. Tùy vợ xử lý. Đấy, Tùy vợ xử lý nha. Rồi. Cảm ơn tụi em. Dạ. Cảm ơn anh chị. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là 1 năm sử dụng sản phẩm dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An. Dầu nành đầu tiên tại Việt Nam từ năm 1992, được chiết xuất từ 100% đậu nành nguyên chất tự nhiên, cho các món ăn thơm ngon tinh tế, yêu thương ngửi trọn. Và món quà thứ hai đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí UMA trị giá 2 triệu đồng, chất lượng thiết kế thụy điển dành cho ngôi nhà Việt với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Và món quà thứ ba đó chính là một voucher giày và túi xách tại hệ thống Vascara trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm thêm một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi của tôi nha. Vợ chồng bạn thích xem thể loại phim gì nhất? Rồi, mời hai bạn quay qua. Thích xem phim gì nhất? Hài hước, hành động. Trời ơi. Rồi xong. Rồi mời Tài và Như. Phim gì? Hành động. Hành động, hài. Như vậy với câu trả lời là hành động giống nhau ha. Bây giờ mời Như và Tài sẽ lựa chọn một trong 4 màu này trước. Màu đỏ đi. Hai em. Xanh. Màu xanh ha. Định mệnh mình lại tiếp tục với màu hường. Thôi chị màu vàng. Mời em. Rồi bây giờ Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Hai cặp khoan mở nha. Rồi bắt đầu đếm 1, 2, 3. Chúc mừng chị đã có được miếng cước chùi nồi và một cặp vé xem kịch do chính mình đóng. Và mời hai cặp chúng ta chuẩn bị mở nào. 1, 2, 3. Wow. Chúc mừng cặp vợ chồng của Trung Nguyên đã may mắn nhận được một voucher giày và túi xách tại hệ thống Vascara trị giá 2 triệu đồng. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Như và Tài cũng nhận được một phiếu mua hàng trị giá 2 triệu đồng tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí UMA. Như vậy chúng ta còn một phần quà nữa, đó chính là 1 năm sử dụng sản phẩm dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An. Tuy nhiên để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời đúng câu hỏi mà chị Vân đưa ra. Và câu hỏi rất là đơn giản. Cặp vợ chồng thứ nhất, người vợ chênh lệch với người chồng là mấy tuổi? Biết nè. A 1 tuổi, B 2 tuổi và C là 3 tuổi. Mình biết. Có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bà? Thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng của chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trong chương trình Vợ Chồng Son trên kênh HTV7. hay ghen mê phim Hàn Quốc, lười với mau khùng.
Là khùng là khóc ạ. Vô tình em vào Zalo thấy hình một cô gái ăn mặc lên mát mẻ, người đó đi chơi đâu thế cùng hỏi thăm sao hôm nay anh không dẫn người yêu anh theo, anh đâu có người yêu đâu. Cái em nói xạo quá à. Em ngồi đây mà không yêu đi tìm ai đâu không à. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.